lần rất là quan trọng, nhưng người gốc Á lại không trả lời đầy đủ. Vì ảnh hưởng bệnh dịch, chúng ta càng phải tự giác làm bổn phận công dân. Cộng đồng người Việt chúng ta càng phải cần được tính là một phần của nước Mỹ. Nếu chúng ta không đếm đủ thì mình sẽ bị thiếu đại diện chính trị để bảo vệ quyền lợi cho cộng đồng, cho gia đình và cho chính bản thân mình. Điều quan trọng nhất là số tiền 675 tỷ đô la của liên bang sẽ được phân phát một cách công bằng về các dịch vụ để phục vụ người dân. Tiểu bang có đông dân hơn, chúng ta sẽ có được trợ cấp nhiều hơn. Điền thống kê là xây dựng nền tảng cho cộng đồng của chúng ta trong vòng 10 năm tới. Khi xảy ra thiên tai như bệnh dịch Covid-19, chính quyền dùng số liệu dân số để quyết định nơi nào cần quan tâm nhiều nhất. Thống kê dân số năm 2020 tạo điều kiện dễ dàng cho chúng ta điền qua online hoặc qua điện thoại bằng tiếng Việt. Chúng ta phải đóng góp cho cộng đồng người Việt bằng cách điền thống kê dân số. Go ahead, repeat. Hi, everyone. Welcome to our bi-weekly VAR On Air program. This program will cover information about programs and services from government agencies, local organizations, other important issues affecting our communities. Chào mừng quý khán giả đến với chương trình VAR On Air. Chương trình sẽ cung cấp thông tin về các dịch vụ xã hội từ chính phủ và các tổ chức khác trong quận Santa Clara và các vấn đề quan trọng đang xảy ra trong cộng đồng. VAR On Air is a program hosted by the Vietnamese American Roundtable. We are a 501c3 nonprofit working to inform, mobilize, and advocate for our community of the critical issues that impact their lives. VAR On Air là một chương trình được thực hiện bởi tổ chức bất vụ lợi Vietnamese American Roundtable. Chúng tôi là một tổ chức thiện nguyện hoạt động nhằm để xây dựng một cộng đồng người Mỹ gốc Việt mạnh mẽ và thống nhất và cùng nhau cải thiện cuộc sống. We will be airing every other Wednesday at 7 p.m. on Facebook Live and every other Sunday at 9:30 a.m. on 1430 KVBN radio station. Chương trình VAR On Air sẽ được phát sóng cách mỗi tuần trên trang mạng Facebook vào thứ Tư lúc 7 giờ và qua làn sóng radio 1430 AM vào Chủ nhật từ 9 giờ rưỡi sáng. For today's show, we're going to be talking with some of our guests about the July 2nd, the July 2nd order from Santa Clara County. Our host today will include Huy Tran, who is a partner at Justice at Work Law Group and one of VAR's board members. Chương trình hôm nay thì VAR On Air sẽ gửi đến quý vị chủ đề là giải thích cái luật cách ly mới được ban hành vào ngày 2 tháng 7 và người điều khiển chương trình hôm nay là luật sư Huy Tran, là một người luật sư ở văn phòng Justice at Work Law Group. For our guests, we'll have Khanh, a Public Information Officer of Santa Clara County, and Betty Duong, a Lead Public Information Officer of Santa Clara County, as well as the Manager of OLSE, or the Office of Labor Standards and Enforcement. Và hai người khách mời mà chúng tôi có hôm nay là cô Khanh. Cô Khanh là nhân viên phòng truyền thông của quận hạt Santa Clara, và cô Betty Duong. Cô Betty Duong là giám đốc là trưởng phòng truyền thông của quận hạt Santa Clara. Yeah. So welcome Betty, welcome Lee, and welcome Huy. Thank you for the introduction. Please take it xin chào quý vị. Tôi là luật sư Trần Ngọc Huy, và hôm tối nay Huy cũng rất là mừng cho có cơ hội cho nói chuyện với chị Betty và chị Lee. Chị Betty với Huy cũng quen với nhau trong mấy năm rồi, trong mấy cái ngày mà mình cũng làm nhiều việc trong cộng đồng với hội sinh viên Việt Nam. Và chị Lee thì hôm nay mình cũng mới gặp cái ngày là ngày mình gặp đầu tiên. So just quickly, my name is Huy Tran, and I'm very happy to be able to have a conversation tonight with Betty Duong and Khanh Lee. Betty and I have actually known each other for years, and we first met through work we did together with the Vietnamese Student Associations. I'm just meeting Lee today for the first time, but I'm glad, always happy to be able to meet new folks and make new friends. So say hi really quickly, Betty and Lee. Xin chào quý vị. Betty Duong rất là hân hạnh được có dịp hôm nay. Rất là cảm ơn quý vị và cảm ơn Vietnamese American Roundtable cho Betty cơ hội để lên đài nói chuyện hôm nay. Thank you. Hi, xin chào quý vị. Mình là Khanh Ly, ngày hôm nay sẽ
phụ tá Betty để giải thích về cái lệnh mới sẽ được có hiệu lực vào ngày 13 tháng 7 năm 2020. Rồi, chị cho mình bắt đầu luôn ha. Betty có thể nói tóm tắt lệnh mới được ban hành ngày 2 tháng 7 được không? Được, và Betty muốn nói trước một chút là tuy là Betty là trưởng phòng truyền thông của quận hạt đó, hàng ngày Betty là giám đốc của văn phòng thực thi tiêu chuẩn lao động. Trong thời gian mà quận hạt đang bây giờ coi như là đóng cửa, close down nhiều cái operations để cho có thể respond to COVID-19 đó, thì lúc đó họ ngoài kéo Betty để làm trưởng phòng truyền thông. Nhưng mà Betty không, Ly là người mà dẫn đầu về vấn đề truyền thông với cộng đồng Việt Nam của mình, cho nên tại vì tiếng Việt của Betty vẫn còn là yếu, cho nên hôm nay có cái gì mà Betty nói không đúng hay không có chuẩn á, hay không có chính xác á, xin quý vị thông cảm cho và xin nhờ cô Ly nhảy vào để giúp Betty ha. Ok Ly. Ok, so về cái lệnh mới, cái lệnh mà đã đưa ra ban hành ngày 2 tháng 7 bây giờ sẽ có hiệu lực vào ngày 13 tháng 7. Nếu mà quý vị đã để ý tới tin tức mấy ngày vừa qua đó, là hôm thứ Bảy đó, thống đốc của tiểu bang đã từ chối cái variance application của quận hạt. Cái đó có nghĩa là nếu mà thống đốc không có cho phép để tiến hành đó, thì cái lệnh đó nó không được hiệu lực. Sau ngày thứ Bảy thống đốc từ chối. Sáng thứ Ba thống đốc thay đổi ý kiến và bây giờ cho phép để tiếp tục, cho nên bây giờ là ngày 13 tháng 7 là ngày hiệu lực. Cái lệnh này cho phép thêm doanh nghiệp và hoạt động được tiếp tục được mở lại. Trong đó có tiệm nail và tiệm hớt tóc bây giờ được mở cửa lại bắt đầu ngày 13 tháng 7. Cái lệnh này, cái ý chính của nó đó là bây giờ mình không còn để ý, mình không còn chú ý nữa tới cái việc mà doanh nghiệp nào được mở cửa, doanh nghiệp nào đóng cửa. Bây giờ cái điều chính là những cái hành động của người cá nhân. Không biết Betty có nói đúng không Ly? Bây giờ là mình lệ thuộc vô cái hoạt động ý thức của từng cá nhân. Yeah, there we go. Đặng cho mình make sure là bây giờ là cái người cá nhân, mỗi người là phải đều tuân theo cái lệnh risk reduction order. Đặng cho mình lúc nào cũng đeo khẩu trang, giữ khoảng cách xã hội, và mình phải phải bảo vệ sức khỏe của mình. So nói tóm tắt là như vậy. Bây giờ thêm doanh nghiệp được mở cửa, thêm hoạt động được tiếp tục, nhưng bây giờ mình phải lệ thuộc vô cá nhân là phải làm đúng theo cái lệnh để cho có thể tự bảo vệ mình. And just for our guests who speak English as well, the question is, what is the current status of the July 2nd order? And Betty, would you be able to reiterate or summarize quickly your points in English? I could totally do this in English. Vietnamese is a little bit tougher for me, so thank you everyone for bearing with me with my Vietnamese, and Lee for helping me. So on July 2nd, the county health officer, the public health officer of Santa Clara County it new order. It now transitions from a shelter-in-place order to a risk reduction order. And what that means is that we are now shifting the focus away from what businesses are open and what businesses are not open. It's not about that anymore. It's about the individual behavior to maintain social distance, to wear your face coverings, and to follow all the rules that are now in place or imposed upon businesses to make sure that we prevent and contain the spread of COVID. So more businesses are allowed to open, including hair salons, nail salons, gyms and fitness centers are some of the businesses that are now allowed to reopen starting July 13th. However, they are all required to submit, draft, and act a social distancing protocol within their place of business. At the same time, they have to implement industry-specific directives for their specific industry to make sure that we are allowed to operate, but we are all workers, customers, everyone is safe while engaging in these businesses. Now allowed to reopen starting July 13th. For our guests who are watching, we are attempting a bilingual program tonight to make sure that we are inclusive and serve the Vietnamese community as well as those who speak English. So going on to our next question here, có thấy đổi gì về những quy định cách ly cho người dân không? I'm sorry, in English? Yeah, sorry. What are the changes in public social distancing? I'm so sorry. Okay, I should have understood that. Bây giờ Lee xin giúp Betty ha. Đối với những cách ly đó, bây giờ là tất cả doanh nghiệp
trước khi được mở cửa. Đây là gồm những doanh nghiệp hồi nào thì đã được mở cửa rồi, đã trước khi đây được mở cửa rồi, và những doanh nghiệp mà sẽ được mở cửa bắt đầu ngày 13 tháng 7 là phải điền và nộp tại mạng của quận hạt cái giao thức giữ khoảng cách xã hội. Đó là điều thứ nhất. Điều thứ nhì đó là quý vị bây giờ luật tiểu bang yêu cầu bắt buộc là người nào lúc ra cửa nhà đó là phải đeo khẩu trang, và luật lệnh của quận hạt đó bắt buộc là mình phải đeo khẩu trang lúc mình vô doanh nghiệp. Đây có thể rất là confusing, tại sao vừa có luật tiểu bang mà vừa có luật lệnh của tiểu bang và lệnh của quận hạt. Tiểu bang có văn phòng, có tiểu bang có lệnh của họ, quận hạt có lệnh của họ, và cái luật bắt buộc là mình phải đi theo cái lệnh nào mà nó nghiêm hơn. So cái lệnh của quận hạt không có bắt buộc mình đeo khẩu trang lúc mình ra khỏi nhà, nhưng lệnh của tiểu bang bắt buộc mình phải đeo khẩu trang, cho mình phải làm theo cái lệnh của tiểu bang. Bây ráng nói cho nó đơn giản như vậy. Sau đó là những vấn đề quan trọng nhất, là phải đeo khẩu trang lúc ra khỏi nhà, phải đeo khẩu trang lúc vô cửa tiệm, vô doanh nghiệp, và cái doanh nghiệp đã sẽ đăng cái giao thức giữ khoảng cách xã hội, mình phải làm theo cái doanh nghiệp, phải làm theo cái giao thức đó. If not thì cái doanh nghiệp có thể từ chối service, refuse service, họ có thể kêu mình không cho phép mình vô cửa tiệm. Rồi Betty muốn đưa qua cho cô Ly, có thể Betty có miss cái gì không? Ý của Betty nói là bây giờ tất cả các doanh nghiệp bắt buộc phải điền và nộp bản giao thức giữ khoảng cách xã hội trên trang mạng của quận hạt Santa Clara. Cái bản giao thức đó bắt buộc là tất cả mọi người đi vào trong cơ sở là phải đeo khăn che mặt và có cái khoảng cách xã hội, có nghĩa là các doanh nghiệp phải đánh dấu 6 feet khi mà tất cả các khách hàng đó họ vô họ xếp hàng đó là phải có nhiều khoảng cách 6 feet. Cái thứ hai là nếu như mà bất kỳ một khách hàng nào mà không đang đeo khăn che mặt mà không phải là vì cái lý do sức khỏe của họ đó, thì doanh nghiệp có quyền từ chối không phục vụ họ. Nếu như mà quận hạt đó mà họ kiểm tra mà bất kỳ một người nào trong cái doanh nghiệp đó là không đeo khẩu trang mà không phải vì lý do sức khỏe, thì họ có quyền phạt cái doanh nghiệp đó, phạt tiền hoặc phạt tù. Về cái việc mà tụ tập á, thì không có được cho phép cái vấn đề tụ tập đông người, những cái môn thể thao mà tạo cái điều kiện để cho mọi người tới đông á, ví dụ như là basketball hay là gì đó, thì tất cả những cái đó là không có được cho phép, bởi vì nó tạo cái điều kiện để cho mọi người tụ tập, thì không có được có những cái cuộc tụ tập lớn. Continue. Yeah. I think that's good for now. And then Huy? Sure, yeah. Just quickly, would you be able to summarize that? I'm sorry, there's a lot of feedback. Are you hearing it too? Is it just me? Okay, there we go. Huy, did you want me to repeat that in English? Is that what you're asking? Yes, please. Okay, cool. So the question was, what was the question again? Like, what are the new rules changes of in public social distancing? Thank you. Switching languages. So there are. The first thing is that all businesses operating, even businesses that were previously allowed to operate under a previous order, and the businesses that are now allowed to resume based on the July 13th order, all businesses. If your doors are open to the public, if you got employees coming in, you must have a social distancing protocol. And customers and members of the public must abide by that social distancing protocol when entering the place of business. The business has the right to refuse service to you if you don't follow the social distancing protocols. With the exception of for those who, due to a pre-existing health condition or medical condition, are not able to wear a face covering, all you have to do is let the business know that I have a condition. That should be enough for you to be able to enter the business without your face covering, but you still must abide by 6-foot distancing rules and additional rules that are not related to the face coverings. So another new social distancing, not so new, it's more recent requirement is that the state's order requires all persons to wear a face covering when leaving their home, their place of residence. And while the Santa Clara County order is silent on that, we do require face coverings when entering a business. So the law is you follow whichever order is the stricter order. So in the case where the county's order does not speak to face coverings in public, the state's order does. You have to follow the state's order. And when you enter a business, you have to follow the county's order.
Okay. And then just the a next question. Sorry, Sure. just a question to clarify. Okay. Earlier, you mentioned that all customers are required to wear masks unless they have a medical condition that prevents them from doing so. Can a business still refuse service to a person who says that they are unable to wear a mask? Cannot. So that is governed by the American Disabilities Act. Once an individual has said that that they have a pre-existing condition that does not allow them to wear a face covering, then you have to accept it at face value and allow them to enter, but they still have to abide by all other social distance protocols, maintaining 6 feet away from other people, waiting like everyone else to enter the place of business, because there's density limitations to how many people a business could let in. We still strongly discourage any type of social gatherings. We only recommend that you interact with one other household. Even then, the interaction should be outdoors, and both households should maintain 6 feet of distance apart. Okay, alright. Thì mình hỏi thêm ha. Trong cái câu hỏi này thì Huy sẽ hỏi bên tiếng Việt, sau khi nói trong tiếng Anh luôn. Thì bây giờ đó thì mình muốn hỏi là hồi nãy là chị Betty cũng nói xí đó, những doanh nghiệp nào sẽ được phép mở cửa lại? Which businesses are allowed to reopen? Thưa quý vị, nếu mà quý vị bây giờ tiệm nail, tiệm tóc, những tiệm mà mấy cái tiệm xăm và không được xỏ lỗ tai, không được xỏ mặt, phải xỏ lỗ tai. Có nhiều doanh nghiệp bây giờ được mở cửa, và thêm hoạt động nữa là mình có thể tụ tập cho lý do về đạo, cái đó bây giờ được cho phép thêm. Và cho thêm chi tiết, xin quý vị lên tới cái web mạng của quận hạt đó, sccgov.org/cv19-Việt. Cái đó là cái trang mạng tiếng Việt bằng tiếng Việt sẽ giải thích cho quý vị hoàn toàn những cái doanh nghiệp và hoạt động bây giờ được tiếp tục. Cái hình như là lúc quý vị nhìn đó là hầu như là rất là nhiều doanh nghiệp bây giờ được mở cửa, nhưng mà mình vẫn còn không cho phép những mấy cái hoạt động hay là doanh nghiệp mà nó là high risk, giống như vũ trường và quán bar không có được mở cửa. Mình vẫn còn không có được ăn ở trong nhà hàng, mình chỉ được ăn ở ngoài thôi, nhà hàng vẫn không được cho phép ai vô ăn ở bên trong. Và những mấy cái activities á, mà mấy cái hoạt động á, mà có nhiều người tụ tập á, giống như văn nghệ hay là đi coi game đá bóng hay bóng rổ đó, vẫn còn được cho phép. Cho nên nếu mà Paris by Night tới quận hạt Santa Clara là không có được có khán giả vô, họ chỉ được quay phim thôi. Okay. Rồi nói lại trong tiếng Anh được không? I want to just check first. Lee, Betty có nói cho đúng cái chuẩn không? Hay Lee có muốn góp thêm ý kiến gì không? Nói hay mà, không sao đâu. Okay. Go ahead. So in English, the question is, what's open? There is a complete listing of what's open in the new health order when you go to www.sccgov.org/coronavirus. That's the English language site. And then you'll see that, we're allowing many businesses to resume, with the exception of businesses and activities that have close contact to the face. So even though we allow hair and nail salons now, we still do not allow facials and many esthetician services to resume. Not yet. When it comes to tattoo and piercing shops, they're not allowed to tattoo or pierce your face. So we really are restricting services away from the face. Additional restrictions are imposed on businesses or activities with high risk, such as bars and nightclubs are still not allowed to resume. Indoor dining is still not allowed. And, large sports gatherings or, arena type activities like concerts and sporting events where there's a large audience is still not allowed. So, a concert could still take place, just no one can be in the audience. Even with social distancing, we have not allowed that yet. They could broadcast, games could be broadcast, but there is no arena stadium seating for the public. Okay. Well, let's move on to our next question here. What do businesses need to do if they want to reopen right now? Những doanh nghiệp mà muốn mở cửa lại thì sẽ phải làm gì bây giờ? Cái điều này rất là quan trọng quý vị ơi, cho nên bây giờ Betty đưa qua cho cô Lee để nói cho nó chuẩn và chính xác. Ok, thì tất cả các doanh nghiệp mà muốn mở cửa trở lại trước ngày
lệnh có hiệu lực là ngày 13 tháng 7 thì tất cả các doanh nghiệp phải nộp bản giao thức giữ khoảng cách xã hội, phải lên cái trang mạng covid19repair.org để nộp cái bản giao thức giữ khoảng cách xã hội và ký tên. Sau đó quý vị sẽ nhận được một cái email. Trong cái email đó quý vị phải in ra cái bản giao thức giữ khoảng cách xã hội và dán lên ngay chỗ cửa sổ hoặc là cái cửa ra vào, ngay cái lối ra vào của cơ sở, ngay cái chỗ mà khách hàng và nhân viên có thể dễ dàng nhìn thấy. Dán cái bản giao thức giữ khoảng cách xã hội đó lên. Sau đó quý vị cũng phải thực hiện đúng tất cả các quy tắc an toàn cho từng ngành nghề mà quý vị mở ra. Các quy tắc an toàn đó sẽ được post lên trên trang web của quận hạt Santa Clara. Thì hai cái đó là hai cái quan trọng nhất quý vị phải làm trước khi quý vị mở cửa. Nếu như quý vị mở cửa vào cái ngày mà lệnh cho phép là ngày 13 tháng 7 thì cái ngày trễ nhất quý vị phải nộp là ngày 12 tháng 7, là có nghĩa là chủ nhật tuần này quý vị phải hoàn thành tất cả những cái việc đó và phải bảo đảm rằng tất cả các quy định ở trong cái giao thức giữ khoảng cách an toàn mà quận hạt đưa ra cho từng ngành nghề, quý vị phải thực hiện đúng cho cái cơ sở của quý vị. Chị Betty thì có thể nói lại trong tiếng Anh được không? Yes. Nói bằng tiếng Anh thì không sao. Cảm ơn Ly. So the two major requirements. There are a lot of like requirements, but it falls into two major buckets. The first thing for a business that's already been allowed to operate and businesses that are allowed to resume operations starting this Monday, July 13th, you absolutely must go to covid19prepared.org and complete your social distancing protocol. Once you get to the website, you'll get to a landing page that provides you instructions. At the end of the instructions, you get to click Start My Social Distancing Protocol, and it'll take you to what you see on the screen right now. It is an online web form that you will complete for your business, and then you will docu-sign it. That's an electronic signature at the end. You are signing this under penalty of perjury. This is a legally binding document that requires you to abide by the social distancing protocol that you have laid out. So you don't need an approval. You just need to finish it, hit submit, and then in your email, you're going to receive your two placards. You're going to receive a COVID-19 prepared with your business's name on it, and you're going to receive a visitor information guide. Both of those have to be in the window. And there's additional requirements. So those are the two documents that must be in the window, easily visible to all those who enter your business. You must also distribute copies of your social distancing protocols to all your employees. You must also conduct a training for all your employees to ensure that they understand what the social distancing protocols are for your business. All of this is done in English, but we do, because it has to be submitted in English as a government document, we do provide translated version of the forms so that you could fill it out in your home language if you need to, because we do want to encourage language accessible directives or language accessible social distancing protocols if you have employees who are monolingual. So you must be able to provide them this information in their language as well. The second big bucket of things, the second category of things that you must do is that you must find your industry directives. If you go to our website, we are releasing. I'm sorry that it's not ready yet. We lost a lot of time because of the negotiations with the state, but we are, Lee and I are still at work because we're still producing and processing all of the directives. So these are industry specific directives. They are mandatory requirements for your industry, whichever industry that your business is a part of. So for example, there's the personal care services, there's outdoor dining, there's construction, there's food facilities. That's going to tell you exactly what you are required to do in your place of business as part of your social distancing protocol. These are mandatory, meaning that they are enforceable under the law through fines or potential business closure if they are not complied with. I don't mean to make it scary, but you know, we're reopening the majority of the economy. We're putting more guidance and directives in place for how people interact with one another in public. And we believe, we are shifting to a risk reduction model, no longer a shelter in place model, because we know that the residents of Santa Clara County have done everything that we've asked of them. That's why our numbers are so low. And we know that we know that our residents, I wish this is the best county, hands down. We know that our residents understand that this is something that we're all experiencing together, and it's through our group collective effort for us to survive this. And I want to also push the point that the life after COVID
does not exist yet. We do not see a future yet where we can say COVID is over. What we need to do now with this risk reduction model, this risk reduction order, is that we learn how to live with COVID safely. That's important in terms of the message to understand that we're shifting from shelter in place to risk reduction. Let me go on to our next question here, and I'll start in Vietnamese. Hai chị có thể nói một số điểm quan trọng mà các cơ sở sẽ phải áp dụng được không? What are the changes in workplace protocols that businesses will need to follow? So I'm going to turn over to Lee because I just want to make sure that I don't bungle the information. Thì Lee nói giùm được không? Thì tất cả các cơ sở ngoài cái việc mà họ phải những cái quán ăn, nhà hàng thì bắt buộc là nhân viên nó sẽ phải đi làm, phải tới cơ sở để đi làm rồi. Thì những cái đó thì các cơ sở đó thì phải bắt buộc phải thực hiện cái bản giao thức giữa khoảng cách xã hội. Cái đó là bắt buộc. Cái thứ hai là làm theo tất cả những cái quy định an toàn, các hướng dẫn mà quận hạt đưa ra. Cái thứ hai, nhưng mà những cái cơ sở mà không cần nhân viên phải tới làm việc đó thì họ nên làm hết mức tối đa, có nghĩa là cho phép nhân viên có thể làm việc tại nhà, không có cho nhân viên vô trong cái sở làm nếu như mà cái công việc không cần phải đến sở làm, trừ trường hợp là cái nhân viên đó bắt buộc phải đến sở làm mới có thể làm việc được thì mới cho nhân viên tới sở làm thôi. Còn tất cả các ngành khác đó mà bắt buộc phải có nhân viên đến chỗ làm mới có thể hoạt động doanh nghiệp được đó, thì họ phải làm cái giao thức giữa khoảng cách xã hội và theo tất cả những cái quy định được đề ra bởi quận hạt. And now in English? Yes, please. Okay, so in terms of business safety protocols, there are a lot of them. You know, but the main things again is that you have to implement a social distancing protocol. You have to implement the requirements of your industry's specific directives. In terms of telework, we are requiring that we are asking that all workers who can do their jobs completely unobstructed and with the same level of productivity from home should work remotely. We are encouraging as much remote work as possible, and because that's just safer for everyone. And I think we've gotten to a really good point where people are doing that really well, and we see it too in the comments and the feedback that we receive from business owners and from workers. There is new density limitations to all businesses. This is applied universally across all businesses in operating in Santa Clara County. You could only have, and that comes to square footage, comes down to math. You could have one worker per 250 square foot of space in your business, and one customer per 150 square foot. That's not an either or, it's at the same time. Meaning if I had a shop that was only 250 square feet, in totality, that means I could have one customer and one worker at the same time. I hope that that makes sense. Okay. Well, so that's on the business side. What about customers, right? What do we need to know as customers? Nếu mình là khách hàng thì mình cần biết gì không? Nếu mình là khách hàng thì mình phải trước tiên là tất cả những doanh nghiệp ngoài ra những điều mà Betty và Lee đã nói rồi đó, là phải có cái giao thức khoảng cách xã hội, và phải có và đồng thời họ cần phải có nơi rửa tay hoặc là hand sanitizer cho quý vị. Giống như nếu mà mình vô nhà hàng là bàn nào cũng phải có hand sanitizer hết đó. So bây giờ cái đó là cái yêu cầu hiện tại bây giờ là khách hàng vô là phải được có chỗ để rửa tay hoặc là hand sanitize. Và Lee có muốn nói thêm một chút về cái điều đó không? Không, Betty nói đủ rồi đó. Và tất cả các nhân viên và khách hàng là bắt buộc phải đeo khẩu trang, đeo khăn che mặt, và mọi người phải cách nhau 6 feet. Thì cái việc đó là cái doanh nghiệp đó họ phải có trách nhiệm về cái việc đó, tại vì họ phải có những cái dấu đánh dấu khoảng cách 6 feet cho nếu như mà tới mà get line xếp hàng thì họ phải có cái đánh dấu để bảo đảm là cái khách hàng cách nhau được 6 feet, và họ phải hướng dẫn khách hàng ngồi như thế nào để hai cái bàn cách nhau 6 feet để có thể bảo đảm cho cả nhân viên và khách hàng. Và thưa quý vị, xin mình để ủng hộ những doanh nghiệp này, mình nên phải
luật bắt buộc, nhưng mà mình cũng nên phải đi tuân theo những cái điều kiện của những doanh nghiệp để cho mình có thể tiếp tục cho kinh tế mở cửa để ủng hộ những doanh nghiệp này. Well, so what if there are questions? I mean, this can be confusing because it's such a big shift. Right? Where should businesses go if they need help? Nếu những doanh nghiệp cần giúp đỡ thì họ cần làm gì? They can go to our website. Go to our website and call OLSE, and then okay, there we go. We do have a series of phone numbers and websites. We just launched a new business resource call center. So it's a helpline uniquely for businesses. And I'm going to try and get that number and post it in the chat before we end today. It's a brand new number, and we have a full team of a call center staff that's answering calls, and their specific designations to support businesses with any questions about compliance and resources that it can be helped with. There's additional county helplines, and then also the business landing page, the business site on our website is where it's all information dedicated to businesses. Well, we're just at like 7:30, so I do want to we have some questions that have come up, and some are unrelated, so I'm just going to throw it out there. Can you tell us a bit more about the Office of Labor Standards Enforcement? Betty, nói thêm về cái phòng OLSE được không? Sure. Betty sẽ nói bằng tiếng Anh trước nha, rồi sau nói bằng tiếng Việt. I'm going to say it in English first to organize my thoughts, and then translate to Vietnamese in my head. So the Office of Labor Standards Enforcement of Santa Clara County is an office that I run, and what we do is that we enforce and advance labor standards. We do that through direct enforcement and also through outreach and education. So when it comes to direct enforcement, we do have the authority to close businesses down for labor violations. That is something that we've never had to do. We hope to never have to do that, and I really pride the work of my office in never having to do that, because we really take an education and outreach approach first. So when we receive a complaint or we receive word from our state and federal partners that a certain business has committed a labor violation, or has a judgment against them for labor violations, or is violating the social distancing protocol, or violating the health order of the county, what we do first is we reach out to the business, and we take the position, we assume that they are inadvertently violating the orders, or they just are not aware of what violations have taken place. So we take the approach of education first, and then we elevate our actions if we have to get called back to the business again. So I think that's what our office does. We want to make sure that we maintain a fair workplace for all businesses and for all workers, because it also hurts businesses too when a competitor is cutting the corners, or breaking labor laws, or not paying their workers, or allowing way more customers to come into their place of business in violation of the health order. It really puts other businesses at an unfair disadvantage, and we definitely want to level the playing field for all businesses and advance labor standards and working conditions for all workers. So thưa quý vị ơi, cái văn phòng thực thị tiêu chuẩn lao động của quận hạt Santa Clara là cái văn phòng của Betty hàng ngày. Rồi cái văn phòng này đó họ sẽ cần Ly giúp đỡ. Văn phòng của Betty enforce, có nghĩa là nếu mà có doanh nghiệp nào đó mà làm trái luật lao động á, thì cái văn phòng của Betty có quyền để close the business. Cái doanh nghiệp đó. So, nhưng mà Betty rất là proud là hồi nào tới giờ văn phòng của Betty chưa hề bao giờ phải cần đóng cửa tiệm nào hết đó, là tại vì cái văn phòng của Betty là nếu mà Ly có thể giúp Betty được takes a education approach. Có nghĩa là chỉ muốn đưa đến những cái giống như là khuyên, ví dụ như mà một cái doanh nghiệp nào đó mà họ làm sai, thì văn phòng của BD chỉ muốn tới là nếu như mà bạn làm sai đó thì bạn có thể làm lại đúng hay không, có nghĩa là chỉ muốn khuyên cái doanh nghiệp đó làm đúng, tại vì sẽ có những cái doanh nghiệp đó có thể là họ không biết cái điều đó để họ làm, chứ không phải là họ cố tình họ làm sai. Thành ra văn phòng của BD là sẽ đi làm cái điều đó nhiều hơn là may mắn là chưa có phạt một cái doanh nghiệp nào để đóng cửa cái doanh nghiệp đó. Yeah, so văn phòng của Betty là sẽ hướng dẫn, chỉ dẫn và khuyên và chỉ cách để làm đúng lại.
và sửa lại những cái vấn đề mà đã làm sai, và sau khi sửa lại xong rồi thì sẽ không còn có vấn đề nữa. Nhưng mà nếu mà tương lai có tiếp tục có những vấn đề này đó thì lúc đó là cái văn phòng của Betty phải enforce tiêu chuẩn luật lao động. Mà trong thời gian này đó, văn phòng của Betty đã tạo ra một cái số hotline cho những người mà đã bị ảnh hưởng về vấn đề tài chính vì COVID-19. So, có người đi làm, những người worker mà bây giờ đang bị lay off, đang bị mất việc, đang bị có những có thể là đi làm tới cái nơi mà không có an toàn á, thì quý vị có thể gọi tới cái số này để được có người giúp đỡ. Đó là số 408 809 2124. Cái đường dây đó nó trả lời bằng tiếng Việt, tiếng Mễ, tiếng Anh, tiếng Tàu và tiếng Phi. Và nếu mà quý vị gọi đó, thường xuyên quý vị mà gọi cái số này là sẽ có người nhấc phone liền. Nếu mà không có người nhấc phone thì quý vị phải cần để lại cái lời message, xin để lại lời message để tên và để số điện thoại và nói tóm tắt về cái vấn đề, và sẽ có người gọi quý vị lại trong vòng 48 tiếng. Cảm ơn chị Betty và chị Ly ha. Bây giờ thì mình cũng chuẩn bị xong hết á, mà bây giờ thì mà mình cũng có một câu hỏi nè. Nếu mà mình chuẩn bị mở mấy cái doanh nghiệp bây giờ đó, rồi mình sẽ có nhiều người đi ra nhà để ra khỏi nhà nữa đó, thì nếu mà mình cần đi thi đó, cho mình biết là mình có bị bệnh gì hay không á, thì mình có còn làm đi thi đó mình làm miễn phí được không? Ý là đi testing á. Yeah, sorry. With all these changes and people being out, I mean, is there any testing information? Is testing still free that we should share with all of our watchers? Thưa quý vị ơi, quận hạt vẫn cần là tiếp tục hàng ngày cho free testing options. So quý vị tới sccfreetest.org chéo Việt là sẽ có bằng tiếng Việt, là mỗi tuần á, là mình có pop-up sites. Pop-up sites là có nghĩa là cái đó là cần phải Ly giúp thông dịch rồi. Địa điểm lưu động. There we go. Những địa điểm đó là mỗi tuần nó thay đổi. Đồng thời mình có những community sites, lúc nào cũng sẽ có ở đó hết đó. Những nơi community sites là quý vị phải tới cái sccfreetest.org rồi lấy hẹn mới được vô mấy community sites. Còn những nơi mà là pop-up là quý vị chỉ cần tới đứng xếp hàng thôi là sẽ được vô. Tất cả những nơi đều là miễn phí, của quận hạt là hoàn toàn miễn phí. Nhưng mà quý vị an tâm là luôn nếu mà quý vị có bảo hiểm sức khỏe đó, luật của tiểu bang bây giờ bắt buộc là tất cả những bảo hiểm sức khỏe phải cho những client của họ được đừng xét nghiệm COVID-19 hoàn toàn miễn phí. Cho nên dù quý vị có bảo hiểm hay không có bảo hiểm, lúc nào cũng sẽ miễn phí hết đó. Và Betty muốn nói thêm một lời đó là bây giờ khoảng 2-3 tuần về trước, quận hạt có đưa ra, Sở Y tế Công cộng của quận hạt có đưa ra cái lệnh mới bắt buộc tất cả những nhà thương, bệnh viện á, hệ thống sức khỏe mà tư đó, phải giống như Kaiser, giống như Stanford, phải cho xét nghiệm miễn phí cho những bệnh nhân. Nếu mà quý vị vô trọng mà nếu mà theo điều kiện là if you have symptoms, nếu mà quý vị có triệu chứng mà nhìn giống như COVID, là bệnh viện đó hay là hệ thống sức khỏe đó phải cho quý vị được xét nghiệm. Hoặc là quý vị có thể quý vị vô cho vấn đề nhức đầu đi, nhưng mà nếu mà họ trong thời gian họ nói chuyện với quý vị, nếu quý vị nói là tôi làm cái công việc mà phải giao thiệp với những người public. Dạ, cảm ơn Ly. Hay là Ly nói cái phần này đi, tại tiếng tốt nhất là Ly nói đó, cái 3 điều kiện. Okay. Just only one point. Okay, so cái điều kiện thứ 3 đó là nếu mà quý vị vô bệnh viện của quý vị hay hệ thống sức khỏe của quý vị đó, mà quý vị nói là tôi có người quen mà đã bị COVID và tôi đã tiếp xúc với họ. Tôi không có triệu chứng nhưng mà tôi đã tiếp xúc với một người mà có bệnh, thì cái hệ thống sức khỏe phải xét nghiệm cho quý vị miễn phí. Đó là cái 3 điều kiện. Bất cứ nhà thương nào, bệnh viện nào, phòng mạch nào cũng phải làm theo cái điều đó hết đó, theo cái lệnh của quận hạt. So quý vị có thể có county options là community và pop-up sites, và có private options trong hệ thống sức khỏe của quý vị. Okay. Should I say that in English? Yes, please. Okay. So testing options. We have a lot of testing options for every resident in the county. So we have community sites and pop-up sites that you can locate by going to sccfreetest.org. Pop-up sites require no appointments. They will be different from month to month.
from week to week, there'll be different locations. We're always looking for new locations. So if you have an idea of where we should go, like shoot us an email. But these pop-up sites require no payment, completely free. It's safe, it's confidential, and no appointment is needed. Our community sites are stationary sites where you do have to make an appointment if you have a preferred location. By going to our site, you're able to see a geo map that tells you where all the sites are. In addition to the county testing resources are available to everyone for free. A recent health order issued by Dr. Cody requires all hospitals and health systems now to test their patients for COVID if you fall into one of three categories. The first one is if you have any symptoms of COVID. If you have symptoms of COVID, please don't go to a community site or a pop-up site. Please go to the nearest health facility to get a COVID-19 test. The second category of persons who are required to be tested by health systems when the systems are required to test you is that if you have a job that requires you to interact with the public, regularly interact with the public. So if you're a grocery clerk or a restaurant worker, you go to your Kaiser, you go to the Stanford Medical Center, Palo Alto Medical Center, you go to a health facility where you are a member or a client. Telling them that you have a job that interacts with the public on a regular basis requires them to give you a COVID-19 test. The third category or the third criteria is that if you've come into contact with another person who is COVID positive. So if you go to your regular healthcare facility, your medical provider, and you tell them, hey, I have no symptoms, but I know that my friend so-and-so is COVID positive and I hung out with them like 3 days ago. They have to give you a test. You don't have to have all three criteria. One of each of those three criteria will get you a COVID-19 test at your healthcare facility or medical provider. Oh, well, that's very helpful because with these potential interactions occurring now, again, as we shift to a risk reduction model, it'd be important for our viewers to utilize these testing. So it's been this is a very, very big topic right now with the big switch and with a lot of information coming through. Really appreciate Betty and Lee giving us your time and sharing this information with us. Xin quý vị, Huy cũng nói cảm ơn với chị Betty với chị Lee cho có thời gian ra nói chuyện với mình hôm tối nay. Thì bây giờ thì cái lệnh nó đổi như vậy thì mình cái cộng đồng của mình phải biết thêm. Thank you so much for you both. I'm going to hand off now to Dri and Philip to wrap this up. And for our audience, if there are any more questions, please leave them in the comments section, or you can email VAR at hello@varoundtable.org. Dri, Philip. Great. So thank you all so much on behalf of the Vietnamese American Roundtable for being our guests tonight, Betty and Lee, and for our moderator, Huy. And then also thank you all out there for tuning in to VAR On Air tonight. We've covered a lot of information. All the information will be available here on our Facebook, on our website at varoundtable.org, and on the radio at 1430 AM KVBN. We ask that you share this information with all your friends, family, and community, and we hope that you join us again for our next VAR On Air program in 2 weeks. Oh, nice. Bye. Cảm ơn. Bye bye. Thống kê dân số 10 năm mới có một lần, rất là quan trọng, nhưng người gốc Á lại không trả lời đầy đủ. Vì ảnh hưởng bệnh dịch, chúng ta càng phải tự giác làm bổn phận công dân. Cộng đồng người Việt chúng ta càng phải cần được tính là một phần của nước Mỹ. Nếu chúng ta không đếm đủ thì mình sẽ bị thiếu đại diện chính trị để bảo vệ quyền lợi cho cộng đồng, cho gia đình và cho chính bản thân mình. Điều quan trọng nhất là số tiền 675 tỷ đô la của liên bang sẽ được phân phát một cách công bằng về các dịch vụ để phục vụ người dân. Tiểu bang có đông dân hơn, chúng ta sẽ có được trợ cấp nhiều hơn. Điền thống kê là xây dựng nền tảng cho cộng đồng của chúng ta trong vòng 10 năm tới. Khi xảy ra thiên tai như bệnh dịch Covid-19, chính quyền dùng số liệu dân số để quyết định nơi nào cần quan tâm nhiều nhất. Thống kê dân số năm 2020 tạo điều kiện dễ dàng cho chúng ta điền qua online hoặc qua điện thoại bằng tiếng Việt. Chúng ta phải đóng góp cho cộng đồng người Việt bằng cách điền thống kê dân số.